Hello, xin chào anh em. Chào mừng anh em đã quay trở lại với channel của tôi. Và trong video clip ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tiếp tục thảo luận về một cái chủ đề, đó là nông dân có chơi được trò chơi game Warpath này hay không. Và đây có lẽ là chủ đề không mới, nhưng dạo gần đây mình đã gặp nó ở rất nhiều các cái câu hỏi trong các buổi livestream. Rồi chúng ta sẽ cùng nhau mổ xẻ phân tích một chút về cái chủ đề này. Và đừng quên để lại một nút like, share và subscribe channel của mình nhé. Đừng quên chia sẻ nó đến bạn bè của bạn để chúng ta cùng nhau xem suy nghĩ của họ như thế nào về chủ đề này. Let's go. Rồi, một câu hỏi rất rõ ràng, đó là nông dân có chơi được trò chơi game này không? Trước khi mà đi vào trả lời câu hỏi này thì chúng ta sẽ cùng bàn luận một chút về đặc điểm của tất cả các trò chơi game mang tính chiến thuật, tức là có chữ chiến thuật thời gian thực, và tất cả các trò chơi game online. Đó. Thì câu chuyện nó diễn ra như thế này. Hầu hết những trò chơi mà những người chơi nông dân muốn có được các gói hàng thì họ sẽ lồng ghép các quảng cáo vào trong trò chơi game. Kể cả những trò chơi online hoặc là những trò chơi offline đều có phần quảng cáo. Khi các bạn xem quảng cáo thì bạn sẽ nhận được một gói hàng tương ứng. Đó. Còn đối với những trò chơi mà không có quảng cáo thì bắt buộc là những người chơi nông dân như chúng ta bắt buộc phải tích cực hơn nữa trong trò chơi game để đổi lại cái phần thời gian, và từ cái thời gian đấy chúng ta sẽ lấy ra các nhiệm vụ, các phần thưởng từ các nhiệm vụ đó. Còn đối với những người chơi tiêu phí thì sao? Họ không cần bỏ thời gian ra, họ chỉ cần tiêu tiền thôi, và cái tiền đó chính là thời gian của chúng ta. Cái này là cái mà nhà phát hành đang phải cân bằng để làm sao người tiêu tiền không được tiêu vượt mức, tức là vượt quá nhiều so với những người chơi nông dân. Còn đối với trò chơi game này thì sao? Mình đã nói rất nhiều trong các buổi livestream của mình, đó là nông dân vẫn chơi tốt đối với trò chơi game này. Và dĩ nhiên trò chơi nào thì cũng sẽ cần phải cày cuốc. Đã là nông dân thì chúng ta phải chăm chỉ. Đó. Và trò này thì nó lại không có cơ chế cướp bóc, cho nên nông dân hoàn toàn có thể chơi được. Đó. Và chúng ta hoàn toàn có thể phát triển được bình thường, bởi vì chúng ta không cần phải đi cướp, và chúng ta cũng không cần phải lo người khác cướp mất những tài sản mà chúng ta đã tích lũy được. Nhiệm vụ của bạn hoàn toàn là cày cuốc và tích lũy các vật phẩm, sau đó nâng cấp lực chiến của các bạn, nâng cấp xe của các bạn. Vấn đề đối với người nông dân đó chính là chúng ta sẽ cần phải tiêu tốn nhiều thời gian hơn và nỗ lực nhiều hơn trong một trò chơi game chiến thuật để đổi lại các cái giá trị phần thưởng xứng đáng. Còn đối với những người nông dân lười, mình nói là nông dân lười là một ngày chúng ta chỉ có thể vào game gửi xe đi thu thập, đi khai thác 1 đến 2 lần, sau đó chúng ta rời bỏ trò chơi và chúng ta lại hòa mình vào với cuộc sống bên ngoài, thì rất khó để có thể đuổi kịp được với những người chơi có tiêu phí một chút vào trong trò chơi game này. Cái này là dĩ nhiên, đó là những người nông dân lười. Rồi, thế thì nhân tiện cái chủ đề này thì mình muốn truyền đạt đến các bạn là xu hướng ở trong tương lai trò chơi game này nó sẽ thay đổi, nó sẽ dịch chuyển đi, và bắt buộc là nông dân chúng ta muốn tồn tại ở trong trò chơi game này sẽ cần phải chăm chỉ hơn nữa. Và các liên minh sau này cái xu hướng của họ cũng sẽ phát triển theo một cái hướng khác, và mình đoán được cái ý đồ của nhà phát hành dựa trên những cái thông tin sau đây. Cái thông tin thứ nhất là những đơn vị có khả năng chống chịu sẽ ngày càng khỏe hơn so với cái sức sát thương từ các đơn vị phòng thủ của chúng ta. Điều đó có nghĩa rằng những người chơi theo lối chơi phòng thủ, những người chơi theo phong cách là rùa, khả năng là sẽ được ít đi, và thay vào đó chúng ta sẽ phải chiến đấu nhiều hơn ở trên chiến trường. Cái thông tin thứ hai là trong bản cập nhật 12.4 vừa rồi, nhà phát hành có đưa thêm một điểm chỉ số mới vào trong khung profile của chúng ta. Đó chính là chỉ số liên quan đến tổng điểm tiêu diệt của chỉ huy khi dẫn dắt các tập đoàn quân và tổng điểm bị mất khi dẫn dắt các tập đoàn quân. Cái chỉ số này cực kỳ quan trọng và nó ảnh hưởng đến tương lai của trò chơi game và tương lai của những người chơi là nông dân, số phận của chúng ta ở đây này. Đó. Là cái chỉ số này nó sẽ giúp cho các nhà lãnh đạo liên minh nhìn rõ hơn bản chất một người chơi khi nắm giữ một cái tài khoản.
là anh ta là một nông dân lười hay là anh ta là một nông dân chăm chỉ. Đó. Và dựa vào cái chỉ số này, các nhà lãnh đạo sẽ đánh giá xem anh chàng này có là những nhà lãnh đạo tập đoàn quân tốt hay không. Khi bản cập nhật mới vừa rồi thì chúng ta sẽ nhìn thấy ngay, giống như trường hợp các bạn đang nhìn thấy ở trên khung hình, là chỉ số của mình không có bất cứ một cái gì cả. Và nếu như sau này các nhà lãnh đạo dựa vào chỉ số này để tuyển dụng những người chơi vào trong liên minh thì chúng ta sẽ thấy được cái mức tuyển dụng và thanh lọc rất cao. Những người chơi mà không đóng góp gì nhiều vào trong liên minh họ sẽ dần dần bị thải loại. Và những người chơi kể cả như các bạn là yếu nhất trong máy chủ của các bạn, nhưng các bạn sở hữu hai cái dòng thông tin này cực kỳ đẹp, thì các bạn sẵn sàng có một vị trí ở trong các top đầu của các liên minh top đầu, liên minh hàng đầu luôn. Đó. Thế thì ngay bây giờ, ngay tại thời điểm hiện tại, đối với những người chơi ở các máy chủ mới, chúng ta nên thành lập một cái thói quen, đó là lập các tập đoàn quân và giao chiến ở trên chiến trường. Thay vì là ngồi một chỗ và gửi các quân đội vào các nhóm quân và ngồi nhìn đồng đội chúng ta bị thổi bay. Đó. Hoặc là ngồi nhìn để đợi đến lượt chúng ta bị thổi bay. Đó là một trong số những cái thay đổi mà trong tương lai gần thôi mình thấy là trò chơi sẽ dịch chuyển sang một hướng tích cực hơn nữa. Đó là bắt chúng ta phải chiến đấu ở trên chiến trường nhiều hơn. Đây là một trong số những chỉ số mình đánh giá khá hay. Đó. Bên cạnh với việc là so sánh chỉ số điểm tiêu diệt, cái này thì hiện tại, đến thời điểm hiện tại nó không còn chính xác nữa, bởi vì có rất nhiều người chơi lợi dụng các điểm chỉ số này để lách vào những liên minh hàng đầu. Nhưng anh ta là một nông dân lười và chơi theo kiểu cá nhân, tức là đến cái thời điểm chiến tranh thì anh ta lại bắt đầu đi trao đổi điểm chỉ số tiêu diệt để hoàn thiện nhiệm vụ, thay vì là mang căn cứ, mang quân đội của anh ta để đi chiến đấu. Và có rất nhiều người chơi sở hữu trong tay rất nhiều tài khoản, và cứ đến thứ Bảy và Chủ nhật họ lại dùng những cái tài khoản phụ đó để bơm các điểm chỉ số này cho tài khoản chính, nhằm mục tiêu nâng cái điểm số này lên một cái profile đẹp hơn. Nhưng sau này cái điều này khả năng sẽ không còn là một tiêu chí cố định để các nhà tuyển dụng của các liên minh hàng đầu nhìn vào nữa. Thay vào đó họ sẽ nhìn vào hai cái dòng thông tin này. Đó. Thế nên là gì? Kết hợp với những các thẻ chiến thuật, những cái tính năng mới như là thẻ chiến thuật, rồi các hiệu ứng bổ trợ dành cho các đơn vị khi chiến đấu ở ngoài chiến trường, thậm chí là cả các sĩ quan khi các bạn chiến đấu ngoài chiến trường, thì các bạn sẽ thấy là nhà phát hành đang muốn chúng ta phải mang các đơn vị ra ngoài chiến đấu nhiều hơn, thay vì nằm một chỗ và đợi đến lượt chúng ta. Đó. Thế nên là gì? Đối với những người là nông dân thì chúng ta chỉ cần, một là chăm chỉ, cái thứ hai là những nhà lãnh đạo tập đoàn quân giỏi. Chỉ cần hai yếu tố này thôi là các bạn hoàn toàn có được vị trí ở trong các liên minh hàng đầu. Và thậm chí cuối một mùa giải các bạn sẵn sàng được nhận những phần thưởng rất hậu hĩnh. Và mình cho rằng sau này sẽ có những nhà lãnh đạo họ sẽ căn cứ vào cái điểm lãnh đạo này để ban thưởng cho những thành viên trong một mùa giải cấp độ 4. Và mình đang hy vọng là sau này nhà phát hành sẽ bổ sung thêm một bảng xếp hạng liên quan đến hai cái chỉ số này ở trong một liên minh. Ở mục liên minh chúng ta sẽ có phần bảng xếp hạng thêm một cái đó nữa, để các nhà lãnh đạo nhìn vào đó và sẽ dễ dàng thấy hơn một cá nhân đóng góp như thế nào cho sự phát triển của liên minh, một cá nhân đóng góp như thế nào cho chiến thắng của một liên minh trong bản đồ cấp độ 4, hoặc là cạnh tranh giữa các liên minh trong máy chủ của các bạn. Đó. Thì nếu như các bạn có thể sâu chuỗi điều này với các cuộc chiến ở trên cấp độ 4 thì các bạn sẽ thấy hầu hết tất cả các chiến trường, những liên minh giành chiến thắng họ đều sở hữu những nhà lãnh đạo tập đoàn quân giỏi và sở hữu một lượng lớn, đông đảo những tập đoàn quân tốt. Đó, bên cạnh cái việc sở hữu chất lượng quân thì số lượng tập đoàn quân là một trong số những yếu tố quyết định đến chiến thắng của một liên minh trong các cuộc giao tranh. Đối với các bạn nghĩ như thế nào về tương lai của trò chơi game, việc đẩy một cái xu hướng chuyển từ lối chơi phòng thủ sang lối chơi ở trên chiến trường và dẫn dắt các tập đoàn quân nhiều hơn, thì liệu rằng trò chơi game này nó sẽ đem lại niềm hưng phấn nhiều hơn hay không, thì các bạn hãy để lại ở phần bình luận. Và việc một người nông dân có tồn tại được trong trò chơi game này không và cần những tiêu chí nào thì các bạn có thể để lại ở phần bình luận để chúng ta cùng nhau thảo luận thêm.
nhé. Có lẽ là video clip của mình sẽ tạm dừng tại đây. Còn có rất nhiều các câu hỏi và rất nhiều các ý kiến nữa mà một video không thể trả lời được hết cho tất cả các bạn, thì có lẽ là chúng ta sẽ gặp nhau ở trong các buổi livestream, mình sẽ phân tích và nói rõ hơn. Ok, rồi đừng quên để lại một nút like, share và subscribe cái channel của mình nhé. Ok, goodbye, chúc một ngày tốt lành.